Chào mừng các bạn và các anh chị đã đến với kênh YouTube của bác sĩ Nhân Da Liễu. Với mong muốn giới thiệu và chia sẻ một số kiến thức về da, bệnh của da, cách điều trị và chăm sóc, đồng thời học tập, trao đổi và chia sẻ một số vấn đề liên quan đến thẩm mỹ da nội khoa và đặc biệt là cập nhật các chuyên đề mới trong Da Liễu. Nếu thấy nội dung kênh hay và hữu ích, mình xin nhận được sự ủng hộ từ các anh chị và các bạn. Nào, giờ chúng ta sẽ đến với Xin chủ chào đề thầy và ngày các bạn. Hôm nay em xin trình chuyên đề cập nhật chẩn đoán và điều trị nhiễm nấm nông ở trẻ em. Trình bày của em gồm có 4 phần: đặt vấn đề bệnh nhiễm nấm nông, cập nhật chẩn đoán và điều trị, kết luận. Đặt vấn đề: nấm nông là bệnh ngoài da khá phổ biến do các vi nấm ký sinh ở thượng bì hoặc thành phần phụ của da như là lông, tóc, móng gây nên. Bệnh gặp nhiều ở các nước trong vùng nhiệt đới nóng và ẩm. Bệnh nấm nông tuy không nguy hiểm đến tính mạng nhưng thường có triệu chứng cơ nang ngứa nhiều. Nếu không được điều trị hay điều trị không đúng, thương tổn nấm có thể lan tỏa, ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống. Nấm da gặp ở mọi lứa tuổi, điều kiện sinh hoạt thiếu thốn, sống tập thể, ngủ chung và dùng chung quần áo là những điều kiện thuận lợi cho nấm lây lan và gây bệnh. Khí hậu nóng ẩm, ra nhiều mồ hôi làm cho pH của da thay đổi cũng là một trong những yếu tố thuận lợi cho nấm phát triển. Bệnh nấm da thường xảy ra ở trẻ em có hệ miễn dịch yếu do mắc một số bệnh như là mắc ung thư phải hóa trị sử dụng corticoid, cấy ghép cơ quan hay nhiễm HIV. Các vi sinh vật nấm men gây nấm ở mẹ có thể lây sang con. Bất cứ ai ở mọi lứa tuổi đều có thể nhiễm nấm, từ trẻ em đến người già, người khỏe hay người ốm. Từ thực tiễn cho thấy bệnh nấm da khá phổ biến ở trẻ em, gây nhiều bất lợi đến cuộc sống hàng ngày. Việc chẩn đoán và điều trị cũng gặp nhiều khó khăn do bệnh dễ tái phát. Thấy được điều đó, vì vậy em thực hiện chuyên đề cập nhật chẩn đoán và điều trị nhiễm nấm nông ở trẻ em với 2 mục tiêu. Thứ nhất là mô tả đặc điểm bệnh nhiễm nấm nông ở trẻ em. Mục tiêu thứ hai là cập nhật chẩn đoán và điều trị của bệnh nhiễm nấm nông ở trẻ em. Thứ nhất là về đại cương. Bệnh nhiễm nấm nông là tình trạng nhiễm nấm chỉ xâm nhập vào tổ chức sừng, lớp sừng thượng bì, nang lông, tóc và móng. Tùy vào mức độ xâm nhập của nấm và đáp ứng miễn dịch của cơ thể mà trên lâm sàng có các biểu hiện viêm hạn chế hoặc viêm gõ. Bệnh nấm da do các vi nấm có khả năng xâm nhập và sinh sống trên da gây nên, gồm các loài như là Dermatophytes, Candida, Malassezia. Đây là các nhiễm trùng vi nấm da niêm mạc hay gặp. Bệnh phát triển trong các điều kiện nóng, ẩm và vệ sinh kém. Đây là các yếu tố thuận lợi để mắc bệnh nhiễm nấm nông. Thứ nhất về nhiễm thứ nhất là nhiễm dermatophytes là lâm sàng, là thuật ngữ dùng để chỉ tình trạng nhiễm nấm ngoài với biểu hiện là các sẵn nhỏ, mảng đỏ, mụn nước, vết nứt và vảy da sắp xếp thành hình vòng. Hình ảnh điển hình mảng hồng ban với sang thương tiến triển ly tâm, xu hướng lành ở trung tâm. Cơ chế bệnh sinh bao gồm các cơ chế gắn dính yếu tố lây nhiễm của vi nấm. Về phân loại nấm thì theo vị trí gồm có nấm thân, nấm tóc, nấm bẹn, nấm móng, nấm chân, nấm gâu, nấm bàn tay. Cách lây truyền. Còn nấm thân thì tác nhân là Pteridopum tementaropi. Thời gian ủ bệnh là 1 đến 3 tuần. Nấm từ người lây sang người là các mảng hồng ban với sang thương tiến triển, ly tâm ra xung quanh điểm xâm nhập trung tâm lành, tạo nên hình vòng cung có kích thước khác nhau. Tuy nhiên tổn thương có thể gặp
với các hình dạng khác, hình cung, hình dương sĩ, hình oval. Vảy da là tổn thương cơ bản hay gặp, tuy nhiên có thể có ít hoặc là không gặp trong các trường hợp bệnh nhân có sử dụng corticoid thôi. Trước đó mụn mủ ở vùng da tổn thương, mụn nước, u hạt, xù có thể xảy ra trong tổn thương nấm. Triệu chứng kèm là ngứa, nóng bỏng. Dạ, đây là hình ảnh nấm thân tổn thương dạng đồng tiền điển hình với bờ nhô cao, có vảy và lành ở trung tâm. Các thể lâm sàng của nấm toàn thân là như là nấm bùng phát hoặc là u hạt Majochi. Đây là hình viêm quanh nang lông dạng nốt và mụn mủ nang lông ở chân. Nấm đồng tâm chấn thương là các vòng đồng tâm tương tự do T-concentricum gây nên diễn tiến mãn tính. Thứ hai là dạng nấm bẹn, thì là đặc trưng là mảng giác đỏ dạng vòng, trung tâm lành, bờ gõ nổi cao kèm vảy da vùng rìa, phân bố từ nếp bẹn đến mặt trong đùi. Bệnh có thể xuất hiện một hoặc hai bên đối xứng. Ngoài ra có thể gặp hình thái mảng đỏ da bong vảy cùng với sẵn mụn nước kèm theo ngứa hoặc nhiễm trùng thứ phát. Hầu hết là do nhiễm từ nấm bàn chân, móng chân trước đó, vì vậy cần thăm khám thêm hai vùng này và điều trị nếu kèm theo. Thứ ba là nấm bàn tay, là thường gặp ở nghề làm nông, tăng tiết mồ hôi, sử dụng xà phòng, thường một bên tay phải hay gặp nhất. Các thể lâm sàng như là dạng tổ đĩa, biểu hiện các mụn nước tập trung thành hình đồng xu hoặc phân bố rải rác. Dạng dày sừng thường không có biểu hiện viêm, dày sừng lan tỏa bằng tay và ngón tay mà không đáp ứng với dưỡng ẩm đơn thuần. Thứ tư là nấm bàn chân, là tổn thương thường một bên, thường kết hợp với nấm móng, nấm bẹn, nấm thân mình. Có các thể lâm sàng có 4 hình thái là thể nấm kẽ ngón, là đây là thể hay gặp nhất, biểu hiện dày sừng và ẩm ướt, màu trắng hoặc đỏ da, bong vảy, nứt kẽ, đặc biệt là giữa ngón 3, 4 và 4, 5, dễ bị bội nhiễm vi khuẩn. Vùng mu chân thường không bị ảnh hưởng. Nguyên nhân hay gặp một số trường hợp nấm kẽ chân là do viêm mô tế bào cấp tính và tái phát. Vì vậy viêm mô tế bào ở chân cần loại trừ nấm kẽ chân. Thể dày sừng mãn tính là đặc trưng bởi hình ảnh dày sừng bong vảy, vảy da mỏng tập trung thành mảng, hoặc là phân bố lan tỏa vùng lòng bàn chân và bờ, tạo hình ảnh da gắn, hiếm khi lan tới mu chân. 50% trường hợp ghi nhận hội chứng hai chân một tay. Thể mụn nước, bóng nước là biểu hiện là các mụn nước sâu trong thượng bì, căng trên 3 mm. Mụn nước có thể hợp lại với nhau thành bóng nước lớn. Mụn nước sắp xếp thành dạng vòng tròn, đa cung hoặc là thành chùm trên nền da đỏ, phân bố vùng hai bên rìa bàn chân, vòng gan bàn chân, các nếp gấp ngón chân, vùng kẽ ngón dễ bị bội nhiễm. Thể loét cấp tính là đặc trưng bởi tổn thương mụn nước, mụn mủ lan nhanh, kèm theo vết loét, vết trợt và thường kèm theo nhiễm trùng thứ phát. Các tổn thương này thường có nút và có vảy da vùng rìa, thường bắt đầu với kẽ ngón 3, 4, sau đó lan rộng đến mũ chân, bờ bên và gan bàn chân. Hầu hết là kèm theo viêm mô bào, viêm hạch, sốt. Về nấm mặt thì điển hình như tương tự nấm ở các vị trí khác.
không điển hình là tổn thương giống lupus ban đỏ dạng đĩa, lupus ban đỏ hệ thống, phát ban do ánh sáng, viêm da dầu, viêm da cơ địa, viêm da tiếp xúc, vảy nến, viêm da quanh miệng, chốc. Nấm da đầu thì gồm có hai thể là thể không viêm và thể viêm. Thể không viêm thì là dạng nội sợi, biểu hiện lâm sàng đa dạng vảy da, mảng rụng tóc với các chấm đen, viêm từ nhẹ đến viêm mũ nang lông. Còn lưa thưa tóc trong mảng rụng. Dạng thứ hai dạng ngoại sợi là tóc vùng da sang thương chuyển sang màu xám, mắt bóng, dễ bị đứt gãy. Sang thương thường có giới hạn gõ, mảng bông vảy tăng sừng hình tròn, được ví như là hình ảnh cánh đồng lúa mì. Viêm ít hoặc không viêm thường xảy ra ở vùng chẩm. Thể viêm, thể Carrion, các ổ áp xe đơn độc hoặc nhiều với mỗi lỗ chân lông là một ổ mũ, ranh giới gõ nằm trên nền da viêm nề. Khi mũ chảy ra khô để lại các vảy tiết dày màu vàng. Tóc trong vùng tổn thương thường rụng. Một số bệnh nhân có biểu hiện toàn thân như đau, sốt, mệt mỏi, ngứa xương thạch. Dạng pha vuốt, các mảnh vảy tiết màu vàng dày chứa sợi và mảng da chết có thể gây nên rụng tóc. Nếu nhiễm nấm mãn tính, rụng tóc có thể là mảng rải rác hoặc là chiếm toàn bộ da đầu, xương thạch sau tay hoặc trước tuyến mang tay. Nấm móng thì bệnh nhân thường có các biểu hiện tại móng như là đổi màu móng, tách móng, giòn, dễ gãy hoặc là móng dày lên, và tình trạng này xấu dần theo thời gian. Thường có nhiễm nấm bàn chân và tình trạng tăng tiết mồ hôi kèm theo. Nếu nấm móng có thể gây đau cục bộ, rối loạn cảm giác, nghiêm trọng hơn có thể gây xói mòn lết da, nhiễm trùng thứ phát và hoại tử, đặc biệt ở bệnh nhân tiểu đường bị nấm móng và ảnh hưởng nhiều đến chất lượng cuộc sống. Thể lâm sàng gồm 4 thể chính là thể bờ tự do và bờ bên. Là thể thường gặp nhất. Nấm xâm nhập từ dưới móng, từ đó lan rộng ra. Thể này hay gặp ở nấm móng chân cái, một hoặc là hai bên, thường đi kèm với nấm bàn chân. Biểu hiện là bản móng chuyển sang màu vàng trắng, tách móng, dày sừng dưới móng. Thể bờ gằn thì là nấm xâm nhập từ vùng nấm móng, sau đó cư trú ở dưới ở mặt dưới đĩa móng, gây nên hiện tượng trắng móng bờ gằn, liềm móng, trong khi đó là bề mặt điểm móng hoàn toàn bình thường. Hay gặp viêm quanh móng cấp tính. Tác nhân thường gặp là do nấm mốc. Thể trắng nông bề mặt móng là nấm xâm nhập từ bên ngoài bản móng, biểu hiện bởi các mảng tổn thương màu trắng đục, dễ dàng bong ra khi cạo nhẹ. Biểu hiện là bề mặt móng xù xì, trắng ở bản móng, không dày sừng ở dưới móng. Loạn dưỡng tất cả móng là thể nặng của nấm móng, gặp sau khi mắc các thể bờ tự do và bờ bên hoặc thể bờ gằn trong thời gian dài. Biểu hiện là vùng móng dày vàng. Còn thể hỗn hợp thì hiếm gặp, đặc trưng là bởi sự xâm nhập lan tỏa vùng bản móng mà không xâm nhập vào vùng móng. Biểu hiện là móng màu trắng sữa, không biểu hiện dày sừng, vuông móng hay tách móng. Về chẩn đoán là theo đặc điểm lâm sàng chung thì các mảng hồng ban giới hạn gõ, sang thương tiến triển đi tâm với mụn nước và vảy tập trung ở vùng rìa, lành ở trung tâm, kèm ngứa rất nhiều. Vùng da, lông, tóc, tổn thương móng và quanh móng, dày sừng dưới móng.
tách móng, đổi màu móng, sưng viêm. Theo vị trí thì nấm thân, nấm bẹn, nấm tóc, nấm mặt, nấm móng, nấm bàn chân. Theo thể lâm sàng thì tùy theo vị trí mà có thể lâm sàng khác nhau. Cặn lâm sàng giúp cho chẩn đoán là nấm thân, nấm bẹn, nấm mặt, nấm bàn chân thì cạo da nhọm soi với KOH 20% tại vùng xang thương dưới kính hiển vi, thấy bào tử nấm hoặc sợi nấm. Nuôi cái định danh trong trường hợp bệnh da dẫn kháng trị với các liệu pháp điều trị thông thường hoặc cần chẩn đoán phân biệt. Cạo da tìm nấm trực tiếp với dung dịch KOH, cấy tìm nấm nếu việc xét nghiệm trực tiếp không xác định được. Về điều trị thì điều trị chung là cải tạo các yếu tố nguy cơ. Điều trị tại chỗ thì ưu tiên trong những trường hợp nhiễm nấm nguyên phát, ưu tiên sử dụng nhóm Azon Thor 1 đến 2 lần trên ngày cho 2 đến 4 tuần. Điều trị tại chỗ nên tiếp tục sử dụng thêm 2 tuần sau khi hết triệu chứng. Một số trường hợp corticoid sử dụng ngắn hạn ở giai đoạn đầu giúp cải thiện triệu chứng viêm và làm tăng sinh khả dụng của nhóm imidazole. Ở đây em có một số thuốc điều trị nấm cho trẻ em ngoài da, như là Giselfuvin, liều dùng thông thường cho trẻ em mắc bệnh nấm ngoài da dạng bột mịn. Trẻ em 1 tuổi trở lên thì dùng từ 10 đến 20 mg trên ký trên ngày, uống liều duy nhất hoặc chia thành các liều không vượt quá 1.000 mg trên ngày. Dạng bột siêu mịn là trẻ 2 tuổi trở xuống, liều dùng chưa được thiết lập. Trẻ lớn hơn 2 tuổi thì dùng từ 5 đến 15 mg trên ngày, mg trên kg trên ngày, uống liều duy nhất hoặc chia thành các liều không vượt quá 750 mg trên ngày. Về terbinafine thì dạng bôi là chỉ dùng cho trẻ em từ 12 tuổi trở lên. Liều dùng thông thường cho trẻ em mắc bệnh nấm da toàn thân, nấm da đùi, nấm da chân, lăng ben. Dùng thuốc bôi dạng kem, gel xịt thoa lên vùng da bị bệnh một lần mỗi ngày. Dạng đường uống thì không khuyến cáo dùng cho trẻ em. Nếu dùng thì trẻ em trên 1 năm tuổi, cân nặng từ 10 đến 20 kg, 62,5 mg ngày uống một lần. Trẻ em nặng 20 đến 40 kg thì 125 mg ngày uống một lần. Trẻ em nặng trên 40 mg thì 250 mg uống một ngày một lần. Điều trị thường kéo dài 4 tuần cho nấm thân. Về bệnh lăng ben thì lâm sàng thì chủ yếu với các triệu chứng lâm sàng như là giác hay mảng tăng giảm sắc tố, giới hạn gõ, bề mặt bong vảy mịn, gãy gác xen kẽ với vùng da lành, có xu hướng liên kết lại với nhau và tập trung ở vùng tiết da đầu của vùng tiết dầu của cơ thể. Các thể lâm sàng gồm 4 thể. Thứ nhất là thể điển hình là xang thương là giác hình tròn hay hình bầu dục, ranh giới gõ với vùng da lành. Trên có vảy da mỏng, cào nhẹ trên bề mặt tổn thương để phát hiện vảy da. Màu xang thương là màu nâu là lăng ben tăng sắc tố, trắng là lăng ben giảm sắc tố. Đôi khi có hiện tượng viêm nhẹ là màu hồng. Vị trí vùng trên thân mình là thường hay gặp nhất, đôi khi lan xuống thân dưới, cổ, gốc chi, ngứa nhẹ tại xang thương. Thể thứ hai là thể đảo ngược, là xang thương giống như thể điển hình nhưng vị trí là vùng nếp kẽ mạch ở trẻ em hoặc là khu trú ở các chi. Thể sẵn thì là tổn thương nhiều sẵn gãy gác cứng
kích thước đồng đều từ 2 đến 3 mm, màu đỏ nâu, vị trí là thân mình, không có triệu chứng cơ năng. Thể teo là hiếm gặp, giống thể điển hình nhưng teo da thường ở người sử dụng corticoid tại chỗ kéo dài. Về chẩn đoán thì là chẩn đoán xác định là chủ yếu dựa vào lâm sàng, giác hay là mảng tăng hoặc giảm sắc tố hoặc màu hồng, giới hạn gõ bề mặt, bong vảy mịn, gãi gác xen kẽ với vùng da lành có xu hướng liên kết với nhau, và tập hợp ở vùng tiết dầu của cơ thể. Chẩn đoán phân biệt với bạch biến, nấm da toàn thân, viêm kẽ do Candida, viêm kẽ do nấm sợi, vảy nến, thể đảo ngược, viêm da tuyết bã vân vân. Cận lâm sàng thì là có các hỗ trợ như là đèn von thì các chiếu thì các giác sang thương phát quang màu xanh lá cây, nhộm soi với bệnh phẩm là vảy mịn từ sang thương với phẩm nhộm. Với các dung dịch hoặc là dung dịch cao H từ 10 đến 20% cho thấy hình ảnh cấu trúc sợi tơ dày ngắn và thành của nấm men. Bên cạnh đó có nuôi cấy BCG cũng có thể giúp có thể sử dụng trong những trường hợp khó cần chẩn đoán phân biệt mô học, chỉ dùng trong nghiên cứu, không ứng dụng trên lâm sàng. Về điều trị thì có là selenium sulfide lotion 2,5% và dầu gội ketoconazole 2% là lựa chọn đầu tiên do lợi ích ở hai mặt chi phí, hiệu quả. Nếu mà cách thoa lotion này thì là thoa toàn bề mặt da từ gáy xuống đùi để 20 phút rồi tắm sạch. Mỗi ngày đắp một lần trong 7 ngày liên tục. Còn về dầu gội thì thoa lên da ướt để bọt trong 5 phút rồi rửa sạch. Tỷ lệ đáp ứng điều trị khoảng 70% khi sử dụng liều chỉ một lần hoặc ngày một lần trong 3 ngày. Em có các xà phòng dùng để tắm, tạo bọt trong 5 phút rồi rửa sạch. Về phòng ngừa thì nên mặc quần áo thoáng, tắm rửa và thay áo quần mỗi ngày, nhất là vào mùa nóng. Không dùng chung các đồ cá nhân như là khăn lau, quần áo. Về bệnh do Candida thì là lâm sàng thứ nhất là viêm kẽ do Candida, các mảng đỏ ranh giới gõ kèm theo sẵn mụn nước và vệ tinh phía ngoài. Ngoài ra là có thể gặp sẵn mụn mủ, mụn nước, vảy tiết, nút kẽ, viêm nang lông. Triệu chứng cơ năng là ngứa hoặc đau, phân bố ở nếp gấp bụng, bẹn nách, kẽ cổ, kẽ mông, vùng tả lót trẻ em, kẽ ngón tay chân, nếp mí mắt, nếp kẽ sau tai, nếp răng vú, nếp vùng gối, góc môi, vùng sinh dục. Chuyển tiếp thì là các tính bán cấp mãn tính, nấm móng do Candida gồm 4 thể. Đó là thứ nhất là viêm quanh móng mãn tính, là hình thái hay gặp nhất là nhiễm trùng bởi đỏ kèm theo sưng nề mô xung quanh móng, bờ bên và bờ gằn. Nhiễm trùng vùng nấm móng nấm móng dẫn đến các đường vân ngang như đường bao ở bản móng. Sau đó móng trở nên xù thì bờ không đều, lồi lên, bong lớp biểu bì bề mặt móng, không có hiện tượng dày sừng dưới móng hay là móng bị gãy. Thể thứ hai là nhiễm nấm bờ tự do, ít gặp, ít tổn thương móng chân và ít dày sừng dưới móng. Nếu nhiễm mãn tính thì là móng dày lên dần, sưng nề vùng bờ bên và bờ gằn, có thể gây biến dạng móng giả, dạng dùi trống.
kèm thêm Candida ở niêm mạc hay gặp ở người suy giảm miễn dịch. Còn nhiễm nấm Candida móng thứ phát là thường xảy ra ở một số bệnh lý khác, hầu hết là do vảy nến. Viêm âm đạo do nấm Candida thì gồm các triệu chứng như là ngứa âm hộ, nóng rát, đau và kích thích có thể lan lên vùng bạn đùi, kèm theo là tiểu gắt buốt, rối loạn đi tiểu, dịch âm đạo như là trắng đục như sữa chua, không hôi, số lượng nhiều. Chẩn đoán thì là viêm kẽ do Candida thì dựa vào triệu chứng cơ năng, đặc điểm lâm sàng, vị trí diễn tiến. Còn nấm móng do Candida là dựa vào từng thể lâm sàng với các tổn thương ở móng. Viêm âm đạo do Candida dựa vào đặc điểm lâm sàng và dịch âm đạo. Cận lâm sàng thì viêm kẽ thì là nhậm soi cao OH, nhậm gam, đèn mô bệnh học trong những trường hợp điều trị kháng thuốc hay là cần phân biệt với các bệnh lý khác. Nấm móng do Candida thì viêm âm đạo Candida thì soi tươi với cao OH 20% với dịch tiết từ âm đạo phổ biến hoặc là nuôi cấy để định danh tác nhân. Về điều trị thì là em có một số thuốc là itraconazole là liều thông thường cho trẻ em mắc bệnh nấm miệng, như là trường hợp nhiễm Candida ở hậu họng là bệnh nhân 5 tuổi trở lên là 2,5 mg trên kg đường uống 2 lần một ngày. Liều thông thường cho trẻ em mắc bệnh Candida thực quản là cho trẻ 5 tuổi trở lên là 2,5 mg trên kg 2 lần trên một ngày. Fluconazole là liều dùng thông thường cho trẻ em mắc bệnh nhiễm Candida thực quản hoặc là bệnh nhiễm nấm vùng miệng Candida hầu họng đối với trẻ 2 tuổi trở xuống, tuổi thai từ 26 đến 29 tuần thì dùng 3 mg trên kg tiêm tĩnh mạch hoặc cho bé uống mỗi 72 giờ. Đối với trẻ lớn hơn 2 tuần tuổi, liều dùng là 6 mg trên kg tiêm tĩnh mạch hoặc là uống vào ngày đầu tiên tiếp theo là 3 mg trên kg tiêm tĩnh mạch hoặc là uống một lần trong một ngày. Liều dùng thông thường liều dùng thông thường cho trẻ em điều trị dự phòng bệnh nhiễm nấm là đối với điều trị theo kinh nghiệm khi nghi ngờ mắc bệnh Candida, giảm bạch cầu hoặc là không giảm bạch cầu, bạn cần cho trẻ dùng 12 mg trên kg tiêm tĩnh mạch hoặc là uống vào ngày đầu tiên, rồi 6 mg trên kg tiêm tĩnh mạch hoặc là uống một lần trong một ngày. Về liều dùng thông thường cho trẻ em mắc bệnh nhiễm trùng Candida đường tiết niệu thì đối với trường hợp viêm bàng quang không triệu chứng ở bệnh nhân trải qua phẫu thuật tiết niệu, bạn trẻ là dùng từ 3 đến 6 mg trên kg tiêm tĩnh mạch hoặc là uống mỗi ngày một lần trong vài ngày trước và sau khi phẫu thuật. Liều dùng thông thường cho trẻ em âm đạo nhiễm Candida thì đối với trường hợp nhiễm trùng âm đạo Candida không biến chứng, ở trẻ dùng là 100 mg uống một lần duy nhất, và đối với trường hợp là nhiễm trùng âm đạo nhẹ hoặc tái phát, ở trẻ dùng 100 đến 200 mg uống một lần mỗi ngày trong ít nhất 7 ngày. Đối với điều trị nhiễm trùng âm đạo Candida ngăn chặn thì 150 mg uống một lần một tuần. Em có các nghiên cứu về nhiễm nấm nông ở trẻ em là Trần Thị Huyền, Nguyễn Văn Hoàng năm 2022 thì nghiên cứu một số đặc điểm lâm sàng và loại nấm gây bệnh ở trẻ em bị nấm da đầu. Kerrion là cho thấy là nấm da đầu hay gặp ở trẻ em
chiếm tỷ lệ khá cao trong các hình thái nấm da đầu. Biểu hiện lâm sàng là các khối áp xe, sưng mủ hoặc kèm theo các triệu chứng toàn thân. Nghiên cứu này là nhằm mô tả một số đặc điểm lâm sàng và loài nấm gây nấm da đầu ở trẻ em. Đây là nghiên cứu mô tả cắt ngang trên 25 bệnh nhân nấm da đầu điều trị nội trú ở Bệnh viện Da liễu Trung ương từ tháng 1 năm 2017 đến tháng 12 năm 2017. Là kết quả cho thấy là số bệnh nhân nam chiếm 64%, số bệnh nhân nữ là chiếm 36%, nhóm 4 đến 7 tuổi thì chiếm 52%, 8 đến 11 tuổi chiếm 24%, và từ 0 đến 3 tuổi thì chiếm 20%. Có 20% trẻ có tiền sử tiếp xúc với chó, 12% tiếp xúc với mèo, 32% tiếp xúc với cả chó và mèo. Tỷ lệ trẻ có một thương tổn là 64%. Số thương tổn phân bố ở vùng đỉnh chiếm 52% và hầu hết các thương tổn sưng nề có mủ và rụng tóc. Có 72% là trẻ có hạch khu vực sưng to. Kết quả nuôi cấy cho thấy là tritophyton là chiếm 31,6%, rồi Mentharophy là chiếm 26,3%, Myroborum là chiếm 15,8%. Như vậy là căn nguyên gây nấm da đầu Carrion khá đa dạng và khác với quan điểm cho rằng là Myroborum canis là tác nhân hàng đầu. Nghiên cứu thứ hai là của Nguyễn Ngọc Hoàng, Nguyễn Thị Hồng Điệp, là nghiên cứu là định danh nấm Canidan albicans ở bệnh nhi tại Bệnh viện Trường Đại học Y khoa Vinh năm 2021, cho thấy là nấm Candida là nguyên nhân hàng đầu gây nhiễm nấm ở trẻ em nhập viện do trẻ nhỏ có hệ thống miễn dịch chưa hoàn thiện. Các triệu chứng của bệnh do nấm có thể nặng hơn và khó kiểm soát. Các tổn thương ảnh hưởng tới đời sống và sức khỏe của trẻ em. Nghiên cứu mô tả cắt ngang có phân tích được thực hiện tại khoa khám bệnh của Bệnh viện Trường Đại học Y khoa Vinh từ tháng 1 2021 đến tháng 4 2021. Trên 42 bệnh nhân là trẻ em dưới 15 tuổi nhiễm nấm. Kết quả cho thấy là tỷ lệ nhiễm nấm Canidan albicans ở trẻ em là 88,1%, chủ yếu là nhiễm ở miệng, có ảnh hưởng đến huyết thanh có chứa kháng sinh, kháng nấm liên quan đến thời gian sinh ống mầm. Về kết luận là nước ta là ở vùng nhiệt đới thích hợp cho bệnh nấm da phát triển, và bệnh thường là đứng thứ hai sau bệnh eczema, nhưng trong quân đội thì bệnh nấm da thường đứng hàng đầu. Và nấm là một loại vi sinh hạ đẳng, không có diệp lục tố nên không tổng hợp được chất hữu cơ, phải sống nhờ vào các chất hữu cơ của sinh vật khác bằng cách sống hoại sinh hoặc bằng cách sống ký sinh vào vật chủ. Thì nấm móng thường nấm mọc thành sợi và chia đốt bởi các vết ngăn có lỗ thủng nguyên sinh, và trong lòng sợi nhiều sợi chằng chịt tạo thành hệ sợi nấm, mà khi già thì hình thành bào tử, thường là có hình tròn, hai vỏ ngoài dày và có sức chống đỡ cao với điều kiện ngoại sinh, nguyên sinh chất cô đặc dự trữ trong chất dinh dưỡng. Nấm nông thì gây tổn thương chỉ giới hạn ở vùng thượng bì và là một căn bệnh dễ lây nhiễm, dây dẳng, dễ tái phát và tiến triển mãn tính. Nhìn chung thì phát triển mạnh ở các khu vực nhiệt đới có khí hậu nóng ẩm, vệ sinh kém, dân cư đông đúc và trên các bề mặt thường xuyên ẩm ướt, kém thông thoáng. Thì phần lớn là chẩn đoán bệnh dựa trên lâm sàng. Tuy nhiên ở những trường hợp khó vẫn cần có sự hỗ trợ của cận lâm sàng phối hợp. Có nhiều phương pháp để
điều trị xong việc điều trị đòi hỏi phải cá thể hóa thời gian dài. Bệnh nấm tuy không nguy hiểm đến tính mạng nhưng mà thường có triệu chứng cơ năng ngứa nhiều. Nếu không được điều trị hay điều trị đúng thì tổn thương nấm có thể lan tỏa, ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống. Nếu không được điều trị thì thương tổn có thể có xu hướng lan rộng. Ở những bệnh nhân dễ suy giảm miễn dịch bẩm sinh hoặc là mắc phải, hoặc là những bệnh nhân mà điều trị các thuốc ức chế miễn dịch, thương tổn có thể lan rộng ra ngoài thân. Chúng ta cần phát hiện sớm, điều trị kịp thời để tránh lây lan trong bệnh nhiều, rồi mới điều trị. Tuyên truyền vệ sinh phòng bệnh, rồi nhắc nhở nếp sống vệ sinh, giữ khô các nếp kẽ, tránh mặc quần áo bí chặt, cần cắt móng tay, cắt tóc ngắn, giữ khô các nếp kẽ sau khi tắm. Đây là một số tài liệu tham khảo của em. Dạ, em xin cảm ơn thầy và các anh chị đã lắng nghe. Video đến đây đã kết thúc. Nếu các bạn và các anh chị thấy hay, xin cho mình một like và đăng ký kênh để có thể cập nhật các video tiếp theo một cách sớm nhất. Giờ xin chào và hẹn gặp lại các anh chị và các bạn ở những video tiếp theo nhé.